Anh Việt Thế xin chào bạn, mình sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng StarTor Pro máy cắt sắt CC14SF chức năng của từng hệ chi máy cắt sắt 3 tấc 55. Và đây là cái hộp ngoài của máy cắt StarTor máy cắt sắt chúng ta. Trên đây sẽ có đầy đủ thông tin của StarTor này. Sử dụng điện 220-240 for CC14SF, và đây cái mã vạch của nó. Và đây là StarTor mà mình đã vừa lấy ra ngoài rồi. Để bạn xem rất là đẹp đúng không ạ, mới hoàn toàn 100%. Và những cái dòng StarTor chính hãng thì cái đồng nó được làm bằng đồng nguyên chất. Đồng nguyên chất sẽ giúp cái máy chúng ta hoạt động rất là tốt, rất mạnh mẽ. Và đồng quấn này nè rất là dày, rất là nhiều. Đó. Những cái dòng Trung Quốc thì hồi trước mình hay sử dụng cho khách, khách nói là đa phần là đồng tạp chất nhiều, nhưng mà khi mà so với cái dòng StarTor chính hãng thì nó chạy rất là yếu hơn rất là nhiều. Nhưng mà có một cái nữa là khi mà mình sử dụng quá nhiều rất là nhanh hỏng, rất là nhanh cháy, nhưng mà một lần thay rất là tốn kém. Nếu các bạn muốn đặt hàng về StarTor chính hãng thì chúng ta thể gọi về hotline 088 936 279 hoặc là 088 521 179 để đặt hàng. Địa chỉ bên mình là 460-8B, đường Tân Thuận Tây. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào các bạn, và nếu các bạn thích hãy subscribe, like kênh của mình. Xin chào các bạn.